đây nó để cho mình một cái ghế ngồi. Đó, ngồi đang ngắm mặt trời lặn ở Mỹ ha. Mấy cái này nó ghi là cho mình ngồi. But this the wheel not nice. When have a lot of tree here, you know? You don't like the trees. Oh, how you can see? Not same the beach. Hôm nay ra được nhìn cái cảnh ở dòng sông này mình cảm thấy nhớ. Mình chủ yếu là đi coi mặt trời lặn ha, nhưng mà ra được cái dòng sông này nhìn cái mặt nước ở dưới đây nó gần bờ vô cùng luôn nè, gần bờ sông quá trời luôn. Ok, you can enjoy. Ảnh mày đặt, anh quay mình nói anh không quay mình, giờ anh quay mình. Cảnh đẹp quá trời luôn, rồi mình thấy những cái dòng sông ở ở đây nó giống như ở quê mình quá à. Những con ngạch nhỏ luồn lách nè. Rồi bầu trời gần xuống. Mặt trời gần lặn rồi. À. Thấy đẹp không? Chắc mai mốt nhớ quê mình đi ra đây quá. À. Có những người Mỹ người ta tụ tập ở đây. Coi mặt trời. Mặt trời chuẩn bị lặn. Cái cảnh mặt trời hừng lên nè. Đẹp không? Mình thích quá. Cảnh gió ở đằng kia nó có những cái cầu để đi ra luôn. Nghe cái tiếng nữa mình giống nhớ những cái con phà, mà phà Gạch Miễu hay là phà Cần Thơ, phà Mỹ Thuận hồi xưa quá. Darling, we can go over there, have the we can go far away outside, you see that? That here very nice. See. Ngắm mặt trời. Ngắm hoàng hôn. Ở Mỹ. Darling. This is a river, huh? It's a river, but they dammed it up so it turns into a big lake. Yeah, okay. That same in Mekong, you know? Yeah. Usually have the light it. Very nice. And we will back next time when the light more, you know? This time for sunset. And we can come here for sundown too. Mm-hmm. Yeah, very nice. We find a new place.
But I think here look nice and we can go all the same day, huh? Yeah. The view. Sông nước quá à. Không biết cái cảnh mình lớn lên ở dưới quê miền Tây ha, cảnh sông nước nè, cảnh những con ngạch nè, mình có thể tìm ở Mỹ này mình thấy cũng được ha. Để có gì mình đỡ nhớ nhà, đỡ nhớ quê, mình đi ra đây có nhiều người, người ta đi lại người ta nhìn, người ta chụp hình quá trời, làm ảnh nghệ thuật quá. Đây là mặt trời lặn ha. Có ai thấy đẹp không? Mấy anh chị này là làm video nè. À, đẹp ha, người ta lấy cái cảnh hoàng hôn này, người ta dựng phim, người ta chụp ảnh quá trời luôn, đẹp quá, đương nhiên quá đẹp rồi, bầu trời trong xanh nè, thấy không, thấy bầu trời Mỹ không, đó, ánh hoàng hôn, sao mà nó đẹp quá, nó sáng chói luôn. Đa Linh, I think they make album hả? Album. Đây là ghế ngồi cho mình ngắm hoàng hôn nè. That's very nice, Đa Linh. They do for what? I don't know. Most as nice as you. No. You are beautiful. Xuống rồi, hoàng hôn xuống rồi. Nhớ quê quá thôi, cái cảnh quê của mình ở Mỹ cũng có luôn, nhưng mà nó yên tĩnh hơn, nó không có nhiều người hơn giống như ở dưới quê mình. Người ta xuống nước người ta chụp luôn nha các bạn, chụp ảnh nghệ thuật đồ luôn ha. Có đẹp quá. Có cái nghĩ là cái tầm nhìn này nhìn hoài không chán không? Vì nó đẹp quá. Nghe tiếng sóng đánh không? Những con sóng.
sóng, những con sóng đánh dập dìu, nghe tiếng nãy nó có một bầy vịt ở trên sông nữa, đi qua nó đi rồi. Hình như đây là nước đen lên nè. Cầu đằng kia nước ngập nước chuẩn bị đang lên, người ta vẫn còn chụp hình đó nè. Bầu trời ơi, ở một phương trời xa xăm, ở một phương trời xa xăm thăm thẳm chiều trôi. Mấy anh chị này vẫn còn chụp hình. Sóng đánh mạng thuyền, sóng đánh chập chờn sóng. Đây là cảnh bờ đê, phía trên bờ đây có thể đi dần. Những chiều đang lên, mặt trời xuống gần hết rồi. Người ta làm ảnh có nghệ thuật có tâm ghê, người ta lặn lội xuống nước luôn á. Có ai thấy đẹp không?
coi thấy cái cảnh thấy thích quá không? Không ai quay cho mình đó, thế mình tự quay nha. Đẹp làm sao. Cái khủng long của mình ngồi đó chụp hình khí thế kìa. Ồ, có một bầy vịt cho trên sông kìa. Để mình quay nha. Để mình quay nha. Ok, quay. Một bầy vịt trôi lên sông. Cái máy mình nó phung quá à. Không biết thấy ai thấy bầy vịt không? Cái này vịt trời ngóng gì không biết nè. Nó đang chơi trên sông đó. Kỹ lại là một lần nữa nha. Thấy nước càng ngày càng lớn, càng lên nhiều rồi nè. Mấy anh chị đó vẫn quay, vẫn quay khí thế luôn. Đẹp quá. Ok vậy thôi ha, quay một chút cho mọi người coi ha. Chào bye bye cả nhà nha. Bye bye.